thời gian thật sự rất vui khi học tại Tingle. Ở đây, con không chỉ được học vẽ, mà còn được trải nghiệm rất nhiều điều mới mẻ và thú vị. Mỗi buổi học đều mang lại cho con cảm giác háo hức, vì con được tự do sáng tạo theo cách riêng của mình. Con học được cách quan sát mọi thứ xung quanh kỹ hơn, biết kiên nhẫn hơn khi hoàn thành một bức tranh, và quan trọng nhất là con cảm thấy tự tin hơn vào những gì mình làm. Thầy cô ở Tingle luôn rất nhẹ nhàng, động viên và khuyến khích con thử những ý tưởng mới, nên con không còn sợ vẽ sai nữa. Khoảng thời gian học tại Tingle là một hành trình tuổi thơ rất đẹp đối với con, đầy màu sắc, niềm vui và những kỷ niệm đáng nhớ. Con cảm ơn Tingle và thầy Nhân cũng như các cô rất nhiều vì đã mang đến cho con những trải nghiệm tuyệt vời này ạ.